Mực tắc con. Cho má. Mẹ nấu mực tắc à? Ồ mà mặn liệt tập dần. Đây tập bằng xíu nữa trong cái đai rồi. Trong nó có nào? Tắc. Tắc. Ôi nè. Người nè mà đã mùi xanh á. Đã mùi xanh. Bạch xanh dây chụp mà. Kuy suruh na ko na. Kuni. Kuy suruh na ko na. Kuy suruh na ko na. Ora. Con vô đây được bắt ẹ. Lora ẹ. Lora. Toàn lại liền cụt dần liền cụt dần là cồn à. Cụt người cụt được click nhá, cụt được click từ sạp nhom rau đó mà ngư đây con này. Ôi này. Con này. Con này. Cái ấy có tật rồi tầng ngày hả? Cái này. Mực đó có mực nữa. Họ mực tật mà có mực tật mà. Vậy là mấy. Đi, nó có nè. Nè, nó có nè. Ôi, này con. Nè. Nó có siêu nó bị ăn cái đai gì nè. Nó có nè. Nè, kìa. À. Nó có nè. Nè. Nó kinh cùi. Đó đó, cái màu thăm á. Nó có mực tật à. Ôi ta ôi lò ra ơi khăm đay má mày còn khăm đay hả khôi vay lấy nghe cho nghe cho còn nó con nào một tát lò ra khăm đay mạ ná mới quay cho mà anh mới tắc ở trong môi chỉ mà bạch
đi bị khai tắc phải đặt tất cả lòng hoi vậy nữa na có đã đông lỗ vậy mới trơn kịp chua vậy ui ra một con nào này xem về làm mát à về làm mát này này cháu phải ngon mà nè hả cháu phải ngon mà nè hả chị ngon mấy nè ngon tí ta con nào